là một trong các thế lực mạnh nhất trái đất. Từ các dòng dung nham tuyệt đẹp đến các vụ nổ chết người, chúng có thể chôn vùi toàn bộ các thành phố dưới các đám mây tro và khí nóng khủng khiếp, hay biến các con sông hiền hòa thành các dòng bùn và đá vụn nóng sôi. Giới khoa học đang nỗ lực tìm hiểu các quả bom hẹn giờ không thể dự đoán được này. Chúng tôi ngạc nhiên khi phát hiện ra rằng đó là sự kiện chưa từng xảy ra. Chúng ta sẽ khoanh vùng địa cầu để lập một số vụ phun trào nổi bật đương đại. Cứ trận sau lại tàn phá nhiều hơn trận trước. Mỗi trận lại dẫn đến một nguy cơ siêu phun trào núi lửa, có thể thay đổi cả thế giới. Phun trào núi lửa nhắc nhở ta rằng thế giới của chúng ta là một hành tinh sống. Thế lực hủy diệt này có tuổi thọ 4 tỷ năm, một thế lực rất đáng kính nể. Núi lửa là sự kết hợp giữa người đẹp và quái thú, có sức mạnh sáng tạo và hủy diệt. Từ thuở khai sinh, chúng đã có vai trò sống còn, giải phóng hơi nóng, khí và khoáng chất nằm sâu dưới vỏ trái đất. Các phụ phẩm này được chứng minh là cần cho sự sống con người. Chúng tạo ra khí quyển trái đất. Nếu không có núi lửa, chúng ta cũng không tồn tại. Với tôi, chúng là một trong những điều đẹp đẽ nhất mà ta có thể chứng kiến. Nhưng với những người khác sống bên dưới chúng là thứ hủy diệt khủng khiếp nhất mà ta từng chứng kiến. Nhà quay phim George Maclay có nhiệm vụ quay các núi lửa trên thế giới đã đối mặt với nguy hiểm. Trên một ngọn núi, anh thoát khỏi tử thần trong giây lát vào lúc hỗn hợp khí nóng và tro độc phóng qua chỗ anh. Có một đám mây gầm gừ như tiếng tàu hàng và dòng nham tầng chảy xuống thung lũng. Chỗ chúng tôi vừa mới ở đó. 5 phút sau, nó sẽ là bức màn che kín trước mắt chúng tôi. Maclay liều mạng để quay vẻ đẹp của núi lửa. Những người khác liều mạng ghi hình sức mạnh của chúng. Nhiều người chúng tôi có kinh nghiệm có thể chạy theo lối này hoặc lối khác nếu gặp trận phun trào nhỏ. 60 năm qua, các vụ phun trào đã làm ít nhất 27 nhà khoa học thiệt mạng. Tuy nhiên, cuộc truy lùng tri thức vẫn tiếp tục. Mỗi năm trung bình có 50 tới 60 vụ phun trào. Hiện tại có khoảng 20 núi lửa sẽ phun trào bất kỳ lúc nào. Tất cả đều có miệng phun trên mặt đất. Đa số xảy ra trong vòng lửa, khu vực bao quanh lòng chảo Thái Bình Dương. Tại đây các mảng địa chất va vào nhau, giải phóng đá nóng chảy hay magma. Magma đặc kèm theo khí tạo ra các vụ phun trào nổ lớn. Magma loãng hơn, ít khí hơn sẽ chậm bay hơi hơn. Để so sánh và phân loại phun trào núi lửa, các nhà khoa học đã phát triển chỉ số nổ của núi lửa, hay còn gọi là vây. Mỗi mức có nghĩa là đám tro cao hơn, nhiều vật chất bị phân hủy hơn và sức công phá mạnh hơn. Các sự kiện được mô tả ở đây bắt đầu bằng vụ phun trào không phát nổ, và trên cùng là vụ siêu phun trào sẽ làm biến đổi hành tinh. Các chuyên gia dự đoán nó sẽ xảy ra. Kilauea, Hawaii, năm 1983 đến nay, chỉ số nổ từ 0 tới 1, loại điểm nóng. Hawaii là thiên đường nhiệt đới tuyệt vời. Nhưng bên dưới lớp cát óng ánh và các rừng rậm là chiếc vạc nung đang sôi sục nóng khủng khiếp. Đây là vị trí của một trong những nơi hình thành núi lửa đẹp nhất hành tinh. Toàn bộ đảo ở Hawaii đều là núi lửa. Chúng được hình thành hơn 70 triệu năm từ sự kiến tạo địa chất mạnh mẽ, được gọi là điểm nóng. Điểm nóng là một vùng hẹp, có nhiệt độ cực kỳ cao. Nhiệt độ tăng mãi. Ở gần mặt đất, nó nung chảy đá. Đá nung chảy phun trào lên, gọi là dung nham. Tháng 2 năm 1983, Kilauea, trên đảo lớn của Hawaii, núi lửa phun dung nham lên trời cao 80 mét. Vì magma loãng chứa ít khí, vụ phun trào không phát nổ, nhưng vẫn rất nguy hiểm. Phun trào kéo dài trong 7 năm. Dung nham tiến từng cm, đủ chậm để ta chạy nhanh hơn, nhưng tuyệt đối không thể ngăn nó lại.
Tháng 2 năm 1990, nó tiến đến một làng chài của Kalapana, hàng trăm người phải sơ tán. Đã rất đau lòng khi chứng kiến nó chậm chậm chảy qua thị trấn. Mỗi tuần hoặc hơn, một khu nhà lại biến mất. Người dân có thời gian đóng gói đồ đạc và thậm chí là cả nhà họ. Những người khác chỉ biết đứng nhìn dung nham hủy diệt quá khứ của họ. Buổi chiều chúng tôi di tản khỏi nhà. 2 ngày sau, nhà của chúng tôi chìm trong biển lửa. Chúng tôi có thể thấy dung nham chảy vào sân nhà. Đến tháng 12, cả làng biến mất, bị chôn vùi sâu hơn 15 mét đá nóng chảy. Sau lưng tôi là điểm cứ đông của Kalapana. Năm 1990, ở đây khoảng 150 căn hộ. Chúng đã bị chôn vùi dưới dung nham, cao tương đương 5 tầng nhà. Bất chấp những khó khăn do núi lửa gây ra, một số người dân Hawaii đã nhìn xa hơn bi kịch cá nhân họ. Họ đánh giá cao sức mạnh và vẻ đẹp của dung nham, một thế lực đề cao như Thánh Pele. Chúng tôi không bực tức hay cảm thấy bị thiệt hại vì chúng tôi biết Pele. Đây là vùng đất của Thánh, Ina của Thánh. Thánh có thể đến bất cứ lúc nào và đi bất cứ đâu Thánh muốn. Từ năm 1983, Kilauea đã sơ tán gần 200 gia đình và thiệt hại về tài sản lên đến hàng triệu đô la Mỹ. Đồng thời, nó tăng thêm 200 hecta đất cho hòn đảo. Quá trình này kéo dài 70 triệu năm và rồi tạo ra quần đảo Hawaii. Đây là ví dụ thú vị về cách núi lửa sáng tạo cùng lúc với hủy diệt. Magma chảy ra chậm chậm là mối đe dọa thường trực, nhưng hiếm khi tạo ra các vụ nổ dữ dội. Trong sự kiện tiếp theo, magma dày hơn ở trong thùng thuốc súng địa chất đã gây ra một vụ phun trào núi lửa nổ mạnh hơn. Các đám mây khí nóng, trắng và độc hại tấn công hàng nghìn người, đã xóa sổ cả thủ đô Caribe. Sau đó, trong viễn cảnh thảm họa kinh hoàng của chúng ta, một siêu núi lửa tấn công trái tim của châu Âu, xóa sạch một thành phố chính và phủ bóng tối lên cả hành tinh. Sự phun trào và chảy dung nham đẹp mắt của Kilauea trên đảo lớn của Hawaii cũng vừa sáng tạo vừa hủy diệt, nhưng hiếm khi độc hại. Nhưng có rất nhiều núi lửa nguy hiểm và nổ lớn. Chúng sinh ra các đám mây khí và tro độc hại. Một núi lửa như thế đã tàn phá 1/2 diện tích đất nước, làm 19 người thiệt mạng. Sophia Hills, Montserrat, ngày 25 tháng 6 năm 1997, chỉ số nổ là 1/2, loại là núi lửa tầng, biểu hiện các dòng nham tầng. Montserrat là vùng đất tươi tốt và bình nhiên. Nhưng năm 1995, núi lửa Sophia Hills ngủ yên gần 400 năm chợt thức giấc. Hơn 2 năm sau, núi lửa tầng phun lớp tro dày hàng nghìn mét lên trời. Thủ phủ Plymouth phải di tản 2 lần. Một lần trở lại, người dân lại hy vọng cơn cuồng nộ của núi lửa đã kết thúc. Ngày 25 tháng 6 năm 1997, nhưng hy vọng đó đã bị vùi dập. Một giờ chiều, đám mây tro khổng lồ phun cao gần 10 km. 30 phút sau, hỗn hợp bụi và đá nóng gần 800 độ C lao xuống chân đồi với tốc độ 100 km/h. Các đám mây độc hại này gọi là dòng nham tầng. John Daly sống cách núi lửa 3 km. Nghe thấy tiếng phun trào, anh lao ra ngoài xem, dòng chảy đang tiến đến phía anh, cách anh gần 50 mét. Tôi bắt đầu cảm nhận được sức nóng. Trời tối dần và nóng đến mức tôi lao vào ô tô và phóng đi như gã khùng. Tôi lái xe lên đỉnh đồi, cách xa dòng nham tầng. Sức mạnh của hỗn hợp khí, tro và đá dày cộp đó đã san bằng mọi thứ trên đường đi của nó. Roy nhìn cả ngôi làng bị hủy diệt trong bất lực. Anh đã thoát hiểm khỏi dòng nham tầng, nhưng vẫn chưa hết nguy hiểm.
Tôi sợ chết. Tôi nghĩ tôi sẽ không sống nổi. Trời tối đến mức bạn không thể nhìn thấy bàn tay giơ ngay trước mặt. Cho nóng rơi xuống bạn. Nóng ghê gớm. Tôi thấy sợ. Tôi không thể đi, nhìn và thở bình thường. Dĩ nhiên, tôi nghĩ tôi sẽ chết. Nhưng tôi vẫn hy vọng không bị chết, và đúng là thế. Cuối cùng Roy đã được máy bay trực thăng sơ tán, nhưng không phải ai cũng thoát hiểm. Tiến sĩ Sue Laughlin, giám đốc đài quan sát núi lửa Montserrat, đã chứng kiến vụ phun trào. Hôm đó, tốc độ cực đại của các dòng nham tầng là trên 240 km/h. Mặc dù mọi người thấy nó tiến đến, rất ít người có thể thoát hiểm. Dòng nham tầng gần 8 tỷ mét khối, phủ kín hàng nghìn km vuông đất, làm hư hại hơn 100 ngôi nhà và phá hủy sân bay duy nhất của đảo. Giao thông bằng phà bị nặng hơn, làm Montserrat bị cô lập với thế giới. Nhưng núi lửa vẫn chưa dừng lại. Hơn 4 tháng sau, các vụ phun trào và các dòng nham tầng vẫn phá hủy hòn đảo. Chúng tôi đã trải qua hơn 70 vụ nổ trong một tháng, thỉnh thoảng có 4 vụ một ngày. Mỗi vụ nổ sinh ra một đám mây hình nấm, vươn cao nhanh chóng, cao hơn núi lửa. Mỗi vụ nổ sinh ra các dòng nham tầng, chúng chảy theo mọi hướng xung quanh núi lửa. Phía sau tôi là ảnh hưởng của một trong các vụ phun trào lên núi lửa Gau. Nó trùm lên ngọn núi, kêu vang và tiêu chảy tất cả cây cối ở đó. Dòng nham tầng gây thiệt hại khổng lồ lên tài nguyên thiên nhiên của hòn đảo. 19 người thiệt mạng. Nguyên nhân của sự phun trào dữ dội và bi thảm này nằm sâu dưới hòn đảo tươi tốt này. Chính cách thức tạo ra thiên đường nhiệt đới ngày nay đe dọa phá hủy nó. Ở đây mảng Bắc Mỹ và Nam Mỹ đâm vào nhau và lao xuống dưới mảng Caribe trong một tiến trình gọi là giảm trừ. Giảm trừ xảy ra ở độ sâu khoảng 130 km, khoảng 100 km dưới mặt đất. Khi mảng này đi xuống, nhiều phần của nó bị nung chảy tạo ra magma. Magma mở đường lên mặt đất sau hàng nghìn năm. Không giống Kilauea, núi lửa ở Sulphur Hills phun ra magma đặc. Sau hơn hàng ngàn năm, nó hình thành núi lửa hình nón dốc đứng, gọi là núi lửa tầng. Magma chứa rất nhiều khí, toàn bộ là khí nén. Khi áp lực được giải phóng, nó từ từ dâng cao đến bề mặt trái đất. Giống như chai sâm banh, khí đột ngột giãn ra và núi lửa phun trào dữ dội. Cách xa đó hàng ngàn km ở Paris, Ý, các nhà khoa học đang nghiên cứu các tác dụng phụ độc hại nhất của núi lửa Sulphur Hill. Mục đích của thí nghiệm là để hiểu rõ động lực của dòng nham tầng, từ đó để chuẩn bị cho sự kiện tiếp theo. Tiến sĩ Dan Lino và đồng đội cho khoảng 200 kg cho núi lửa từ đỉnh Vesuvius vào xì lanh. Khi nén sinh ra, vụ nổ phun hết tro lên trời. Các nhà nghiên cứu núi lửa tìm hiểu độ cao, hướng và mật độ tro với các dụng cụ khác nhau và máy quay tốc độ cao. Tiếp theo, các nhà nghiên cứu sẽ kết hợp thí nghiệm với địa hình của các núi lửa cụ thể. Sau đó họ có thể chỉ ra các vùng cụ thể có khả năng bị nham tầng tấn công. Chính quyền địa phương có thể di tản các vùng này trước khi phun trào, có khả năng cứu được nhiều mạng sống. Bi kịch là, với các vùng nằm trên đường đi của núi lửa tầng như Sulphur Hills, các dòng nham tầng và lượng tro rơi không chỉ là mối đe dọa duy nhất. Hàng năm, Montserrat có lượng mưa từ 1.200 tới 2.000 mm. Mưa to chảy xuống các con kênh được tạo ra bởi các dòng nham tầng, biến chúng thành các vụ sạt lở bùn gọi là laha. Phần lớn các đống đá vụn do laha gây ra sẽ cuốn sạch đá vụn của nham tầng xuống chân đồi và tiếp tục chôn vùi Plymouth dưới bùn và đá tảng. Laha đã chôn vùi phần lớn Plymouth đến mức thành phố bị bỏ hoang vĩnh viễn.
có một đợt bom núi lửa cuối cùng trong cuộc chiến ác liệt không cân sức. Núi lửa ở Soufrière Hills đã tàn phá hơn 1.000 ngôi nhà, hơn 1/2 đảo không thể ở được, và cả thủ phủ bị phá hủy. Khoảng 4.500 người tiếp tục phát triển trên hòn đảo, 12.000 dân này. Du lịch núi lửa ngày càng tăng. Roy Daly sở hữu và điều hành doanh nghiệp ô tô du lịch. Mọi người lo lắng khi thấy núi lửa vẫn hoạt động. Tôi không nghĩ chỗ nào bạn cũng có thể nhìn thấy núi lửa cách bạn 1,6 km. Ngắm nó sủi tăm và rung chuyển, phải không nào? Tuy các dòng nham tầng và lava phức tạp của Soufrière Hills độc hại và phá hoại, các vụ phun trào không bao giờ vượt chỉ số nổ 3. Nhưng vụ phun trào nổ cấp 5 sinh ra vụ nổ bằng 24 triệu tấn thuốc nổ đã phá hủy hàng nghìn hecta đất và làm hàng chục người thiệt mạng. Sau này, các nhà khoa học đã phát hiện ra một trận siêu phun trào tiềm ẩn. Hiện tại nó vẫn vô hình, nhưng sau này có thể sát hại hàng triệu người. Dòng nham tầng và lava của núi lửa Soufrière Hills ở Montserrat đã phá hủy thủ phủ của hòn đảo, làm 19 người thiệt mạng, thay đổi cảnh quan cả nước và hàng nghìn cuộc đời mãi mãi. Năm 1980, vùng Tây Bắc Thái Bình Dương trải qua một chuỗi phun trào khác lạ và hiếm có. Nó hoạt động giống như vụ nổ Đại Bác khổng lồ, san bằng mọi cánh rừng và làm hàng chục người thiệt mạng. Đỉnh xanh Helens, ngày 18 tháng 5 năm 1980, chỉ số nổ 5, loại núi lửa tầng, biểu hiện nổ sườn núi. Thác nước hùng vĩ dài 11.000 km, trải dài từ Canada đến Bắc California. Hàng trăm nghìn người đi bộ và trượt tuyết, tìm kiếm chỗ nghỉ dưỡng và phiêu lưu ở đây. Nhưng vào mùa xuân năm 1980, một trong những ngọn núi ven dòng thác bắt đầu đứt gãy. Tháng 3, các trận động đất nhỏ, gợn sóng sâu dưới đỉnh xanh Helens. Sau hơn 120 năm ngủ im, ngọn núi đang thức giấc. Ngày 17 tháng 5, Kay Romholm, nhà khoa học vật lý kiêm nghiên cứu sinh, rất tò mò trước hoạt động núi lửa, quyết định đến quan sát gần hơn. Đỉnh xanh Helens đang phun trào cứ 5 đến 8 ngày một lần. Tôi đã đến Birmingham xem một trong các vụ phun trào nhỏ trên đỉnh núi. Romholm đi xa hơn anh dự tính. Lúc 8 giờ 32 phút sáng vào ngày 18 tháng 5, động đất cấp 5,1 tàn phá phía bắc núi lửa. 2,8 tỷ mét vuông đất đổ xuống với vận tốc lên đến 257 km/h. Tôi đang đọc sách trong xe tải thì nghe thấy một số người la hét. Tôi nhìn ra ngọn núi và toàn bộ phía bắc của ngọn núi đang trượt xuống. Sự vận động của trái đất giải phóng một áp lực khổng lồ cùng với magma bên trong núi lửa. Vụ nổ 24 triệu tấn thuốc, mạnh gấp 1.800 lần bom nguyên tử thả xuống Hiroshima, đã làm nát vụn sườn núi phía bắc. Một vụ nổ bất thường, không bắn thẳng lên trời như hầu hết các vụ nổ thường gặp. Đây là vụ nổ sườn núi hiếm có, phóng một đám mây khổng lồ gồm đá núi, cây cối và tro nóng gần 180 độ C ra ngoài ngọn núi. Có một cột khói bụi đen xám phụt ra. Trong khoảng 10 đến 15 giây, đám tro đó tỏa rộng và phủ kín cả ngọn núi. Toàn bộ sự kiện xảy ra âm thầm, không ở Mỹ, nên tôi không biết để tăng cường các chuyến bay cứu hộ. Tôi ở cách đó 16 km, ít nhất là lúc đầu, bạn không cảm thấy nó làm hai bạn. Từ khoảng cách 16 km, nên tôi đứng đó chụp ảnh. Tôi sững sờ khi chiêm ngưỡng sự kiện đó. Khi đám mây đá vụn khổng lồ băng qua hai dãy núi ở giữa núi lửa và Romholm với tốc độ 483 km/h, Case chợt nhận ra anh đang gặp nguy hiểm khủng khiếp. Vừa lái xe ra, tôi vừa chụp một bức ảnh qua vai. Nó lờ mờ di chuyển trước mắt tôi, nhưng tôi không kịp dựng khung hay dừng lại vì tôi đang lái xe. Tôi nhớ đã nhìn lại bãi đỗ xe nhỏ.
nhận ra rằng tôi là người cuối cùng rời đi. Tôi nghĩ rằng có lẽ tôi đã đợi quá lâu, vì đám mây đó đang lao về phía tôi. May mắn cho Ronholm, phần mạnh nhất của vụ nổ nhằm vào phía Bắc và Tây Bắc. Một phần đám mây đang phóng về phía Đông Bắc, lao thẳng đến anh, ít năng lượng hơn, cho phép anh chạy thoát xuống núi. Vụ nổ sườn núi phun ra lượng tro và khí đến độ cao 24 km. Gần 1 giờ sau, một vụ phun trào thẳng đứng bắn nhiều bụi hơn lên trời. Bay đến hiện trường rùng rợn đó là Jet Hagerman và một người lính Washington. Hầu hết cây cối bị trận phun trào thổi bay. Chúng tôi đang nói về hạ nguồn dài 22 đến 24 km của đỉnh St. Helens. Toàn bộ cảnh quan đã bị thay đổi, khiến bạn cảm thấy giống như con muỗi bay quanh vũ trụ. Vì so với quy mô của trận phun trào, nó rất đáng kinh ngạc. Sững sờ và kinh hoàng, dòng nham tầng nóng 800 độ C lao xuống dốc với vận tốc 129 km/h. Ở một số nơi chúng dày 37 mét. Trong những giờ đầu tiên của thảm họa, quy mô phá hủy cảnh quan không thể hiểu rõ. Nhưng Jet Hagerman chỉ mất vài phút để hiểu rõ thiệt hại về người. Nó ở trên đỉnh núi này, nhắm thẳng vào chỗ chúng tôi ở đây. Chúng tôi tìm thấy 2 người sống sót đầu tiên trong khu vực nổ. 2 người đó chính là Lim Slamakai và đồng sự Leonid Spirinov. Cuối cùng, chúng tôi có thể kéo được 2 người lên máy bay. Sau 9 tiếng, núi lửa ngừng phun trào. Các nhà khoa học nỗ lực tìm hiểu quy mô trên diện rộng của sự kiện. Trước khi phun trào, đỉnh núi St. Helens cao 2.949 mét. Hiện nay nó thấp hơn 401 mét. Vụ nổ đã phá hủy số cây đủ xây 300.000 ngôi nhà. Hàng nghìn cây gỗ vẫn ngổn ngang trên hồ, kéo dài 5 km từ đỉnh núi. Núi lửa đã bắn ra hơn 508 triệu tấn tro, bao phủ cả nước Mỹ trong 3 ngày. 2 ngày sau khi phun trào, các nhà địa chất lần đầu tiên quan sát kỹ hơn cảnh hoang tàn đó. Giống như đi bộ trên mặt trăng, tôi chưa từng thấy thứ gì như thế. Cả vùng rộng 600 km vuông hay 230 dặm vuông bị phá hủy hoàn toàn. Không có sinh vật sống nào trong vùng. Không có côn trùng, chim chóc hay động vật 4 chân nào. Chỉ có duy nhất một màu xám của chấm tích. Lớp đá nóng phủ kín mặt đất. Đâu đâu cũng thấy khói và khí nóng bay ra khỏi mặt đất. Rất nhiều tháng sau trận phun trào, các chuyên gia nghiên cứu tỉ mỉ từng bề mặt núi lửa. Điều kỳ lạ của đỉnh St. Helens là một số người ở tận Canada cũng nghe thấy tiếng phun trào, nhưng nhân chứng Kate Ronholm chỉ cách đó 16 km không nghe thấy gì. Lý do là cấu trúc nhiệt độ trong khí quyển. Càng trên cao, càng lạnh. Sóng âm thanh từ các vụ nổ uốn cong khỏi bề mặt trái đất. Khi chúng đến tầng bình lưu và nhiệt độ tiếp tục tăng theo độ cao, chúng bị uốn cong và đi xuống, nên không ai cách St. Helens 7,6 đến 36 km nghe tiếng phun trào vào ngày 18 tháng 5.